Ngay ta vào và chú thích trong Python để xem như thế nào. Bữa trước ta có làm quen một cái chú thích nhỏ này. Thì bây giờ ta muốn chú thích cái này nữa. Ví dụ có hai cách chú thích. Trong Python. Cách thứ nhất đó, bạn thấy nè, ví dụ print hello. Hai lệnh này nó không có thực hiện, nó không xuất gì hết. Đây, cách 1, ta dùng dấu thăng trước dòng lệnh đó. Và cách 2, nếu nhiều lệnh trên nhiều hàng, ta dùng cái này rất gọn, ta dùng 3 cái này cắt ra nha. Đấy, ví dụ bạn xem, ta thay vì ta viết cái này hello thì ta có thể viết đấy nè, ta để đây chú thích. Đó, ta dùng là chú thích đó. Nó bỏ qua hết này nha. Hoặc là đây cũng được. Một cái thứ hai nữa là trong Python thì nó cho phép ta gõ được tiếng Việt. Chào bạn. Ví dụ đây, Trần Huy Đăng, nó hiện ra tiếng Việt. Một video ngắn để bạn biết hiểu cái chú thích, rồi sau này ta làm việc với nó. Rồi, cảm ơn.